Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tạo tài khoản của app Connector và kết nối Wi-Fi giữa app với động cơ rèm vải Farmax Pro. Thì đầu tiên ta tải app Connector về điện thoại, sau đó bấm đăng nhập, chọn mục Sync app, chọn mục đầu tiên Username, đặt tên tài khoản. Tên tài khoản mình sẽ ở đây ví dụ sẽ đặt là Quân rèm tự động. Next, ta đặt mật khẩu cho tài khoản. Sau đó sẽ hiển thị lên, ta chọn mục Copy Now. Như vậy là mình đã tạo tài khoản thành công. Sau đó để đăng nhập vào ta bấm Sign In. Sau khi vào ta sẽ thấy giao diện của app Connector sẽ như vậy. Ta bấm mục dấu cộng góc bên phải màn hình, vuốt xuống chọn mục Wi-Fi Curtain Moto để kết nối rèm vải. Kết nối Wi-Fi nhà mình, nhập sóng 2.4. Chọn bấm mục Next. Sau đó sẽ ra hướng dẫn để ta quay lại về mục cài đặt của máy. Quay ở mục cài đặt ở máy, sau đó ta tiến hành ấn ở trên nút set dưới đáy, nắp ở dưới đáy động cơ, bấm 3 lần cho đèn đỏ nhấp nháy nhanh. Đèn đỏ nhấp nháy nhanh sẽ hiển thị ở trên mục Wi-Fi sẽ có chữ là Wi-Fi Curtain. Wi-Fi Connector kết nối xong ta quay lại app, sẽ quét. Như vậy là quét thành công. Chọn này, đặt tên rèm, đây mình sẽ đặt là rèm. Xong. Như vậy là đã xong, kết nối thành công. Để thêm thành viên cho thiết bị máy, ví dụ ở đây mình ví dụ máy của mình là máy chủ, mình muốn thêm cho một người bạn của mình thì mình sẽ bấm vào ba gạch đầu dòng ở góc bên trái màn hình, chọn mục tiến, bấm vào phần cài đặt. Đây chính là thêm thành viên. Ta nhập tên tài khoản mà ở máy thiết bị ta chia sẻ. Như vậy là mình đã chia sẻ cho thiết bị của bạn đồng nghiệp của mình thành công. Video của mình đến đây là kết thúc. Chúc các bạn thành công.